Chị đẹp Diệp Lâm Anh và tình trẻ công khai hẹn hò. Động thái mới của Phạm Kiên cho thấy chuyện tình cảm của anh và Diệp Lâm Anh không phải là tin đồn, khi cả hai bị tóm dính du lịch cùng nhau. Sau 3 năm tan vỡ với người cũ, Diệp Lâm Anh xác nhận đã có tình yêu mới nhưng không công khai danh tính để bảo vệ sự riêng tư, tránh ồn ào. Tuy nhiên, không gì qua mắt được các thánh soi, netizen tìm ra hàng loạt dấu hiệu cho rằng người yêu tình tin đồn của Diệp Lâm Anh chính là người mẫu Phạm Kiên. Trong thời gian qua, cả hai sánh đôi cùng nhau trong rất nhiều hoạt động giải trí đến thiện nguyện. Thế nhưng, hậu bị soi hin, cả hai đánh trống lảng, né tránh nhau khi chạm mặt ở sự kiện. Trong loạt ảnh mới đây, Phạm Kiên thể hiện màn nhảy hip hop trong khi Diệp Lâm Anh vui vẻ chăm chú dõi theo. Ai cũng biết, Diệp Lâm Anh vốn xuất thân là một vũ công nên cô tỏ ra hào hứng trước màn trình diễn của Phạm Kiên. Nhiều người dùng mạng bất ngờ khi xem loạt ảnh của Phạm Kiên, nhất là trong bối cảnh hai người đang vướng nghi vấn hẹn hò. Một số cho rằng việc Phạm Kiên đăng ảnh cùng Diệp Lâm Anh đúng ngày Valentine là cách anh công khai hẹn hò với nữ người mẫu. Không hề né tránh hay giữ im lặng, Diệp Lâm Anh nhiệt tình tương tác với tình tin đồn, cho thấy chuyện tình cảm đôi bên đang rất tốt đẹp. Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện những hình ảnh được tin qua đường chụp lại khi Diệp Lâm Anh và Phạm Kiên đánh lẻ đi du xuân đầu năm cùng nhau. Trên trang cá nhân, Phạm Kiên đăng tải hình ảnh diện chiếc áo y hệt chàng trai trong ảnh và check-in ở một khu nhà sàn. Diệp Lâm Anh bị soi sở hữu chiếc ba lô giống nhân vật nữ, ngoài ra cô cũng khoe ảnh đang có chuyến du lịch tại Mù Cang Chải, Yên Bái. Điểm đáng chú ý nhất là khoảnh khắc Diệp Lâm Anh thoải mái khoác tay và sánh bước bên Phạm Kiên một cách công khai. Không chỉ vậy, hành động vui vẻ, nhún nhảy của nữ ca sĩ bên cạnh Phạm Kiên càng khiến cư dân mạng tin rằng họ chính là cặp đôi mới của Vbiz. Những ngày đầu năm mới, Diệp Lâm Anh tận hưởng cuộc sống bằng cách du xuân và khám phá nhiều địa điểm đẹp tại Việt Nam như Côn Đảo, Yên Bái. Qua loạt khoảnh khắc do cô chia sẻ, nhiều khán giả nhận xét nữ ca sĩ ngày càng rạng rỡ, yêu đời và tinh thần thoải mái hơn kể từ khi tìm được bờ vai chia sẻ. Phạm Kiên sinh năm 2000, nhỏ hơn Diệp Lâm Anh 11 tuổi. Thời gian qua, cả hai nhiều lần bị soi xuất hiện cùng ở những phiên livestream, sự kiện giải trí hay tụ họp bạn bè. Phạm Kiên từng đoạt giải thưởng quán quân hay Next Gentleman mùa đầu tiên, là một trong những thành viên của đội Hương Giang. Bên cạnh việc tham gia các chương trình thời trang lớn nhỏ và đóng phim, Phạm Văn Kiên còn nhận làm mẫu ảnh cho một số thương hiệu thời trang. Về ngoại hình, chàng trai sinh năm 2000 này sở hữu gương mặt điển trai, body săn chắc vạm vỡ và chiều cao 1,85 m.